Xin chào các bạn. Trong các video kỳ trước, mình đã giới thiệu với các bạn về một số cập nhật mới nhất trong Relation và Rollup, cũng như Status Property. Trong video này, mình sẽ hướng dẫn các bạn tạo một thanh vừa hiển thị tiến độ, vừa hiển thị trạng thái công việc, vận dụng các tính năng mới nhất trong Notion. Ngoài ra, mình cũng sẽ hướng dẫn các bạn cách cập nhật các tính năng mới này vào các database hiện tại để chúng ta có thể tối ưu hóa quá trình quản lý công việc. Dành cho các bạn lần đầu đến với channel Notion for Productivity, mình thường chia sẻ các hướng dẫn giúp bạn sử dụng Notion một cách hiệu quả nhất. Các bạn hãy nhấn nút theo dõi để tìm hiểu thêm nhé. Sau khi tạo các rollup của Status theo hướng dẫn của các video kỳ trước, các bạn có thể xem trong đường link hiện phía trên màn hình để xem lại cách tạo các rollup của Status. Bây giờ mình sẽ tạo một Formula Property đặt tên là Status Progress Bar. Chúng ta sẽ sử dụng hàm slice trong công thức này. Hàm này dùng để cắt và trích ra một đoạn ký tự cho trước. Đây là ví dụ ha. Trong đoạn text Hello World, nếu gõ 1,5 thì hàm này sẽ cắt sau ký tự thứ nhất tới ký tự thứ 5 và kết quả chúng ta sẽ có đoạn hello. Bây giờ mình muốn đoạn đầu tiên sẽ tương ứng với phần trăm số lượng công việc đã hoàn thành. Mình sẽ gõ mở ngoặc kép, đóng ngoặc kép để ghi chú đây là một đoạn văn bản. Sau đó gõ 0 và số thứ hai mình sẽ chọn số phần trăm của trạng thái complete nhân cho 10 vì mình muốn thanh progress của mình có 10 ô ký hiệu. Bây giờ mình sẽ chọn ký hiệu cho các nhóm trạng thái. Mình sẽ chọn ô tích màu xanh này cho complete, nút play cho in progress và cuối cùng là ô màu trắng cho to do. Mình sẽ copy ô màu xanh lá cây này vào công thức khi nãy. Các bạn dán vào đúng 10 ô nha. Và tada, mình đã có 3 ô màu xanh tương ứng cho 33% complete task. Chúng ta sẽ copy công thức vừa rồi để tạo đoạn tiếp theo cho nhóm in progress. Mình sẽ sửa tên property và dán ô màu xanh nước biển để chỉnh sửa công thức. Tuy nhiên, chúng ta chỉ thấy có 3 thay vì 7 ô vì in progress hiện tại là 66.7% lận. Mình không rõ lý do, nhưng mình để ý lỗi này cho một số ký tự. Tuy nhiên, chúng ta có thể khắc phục bằng cách gõ nhân 2 trong công thức này và nó đã hiện ra 7 ô như mong muốn. Chúng ta làm tương tự cho nhóm cuối cùng. Để công thức chính xác hơn, mình sẽ gõ 10 trừ số phần trăm nhân 10 của complete. Và in progress thay vì chọn property to do. Và để hiển thị thêm phần trăm công việc đã hoàn thành, các bạn gõ cộng mở ngoặc kép khoảng trắng đóng ngoặc kép cộng format của property complete nhân cho 100. Mình muốn làm tròn con số này nên mình sẽ thêm hàm round và thêm dấu phần trăm nha. Đây là công thức gần như hoàn chỉnh của chúng ta. Khi thay đổi trạng thái của một công việc bất kỳ, các thanh status này cũng cập nhật tương ứng. Tuy nhiên, trong một số trường hợp, tổng số ô có thể 9 hoặc là 11 vì số phần trăm là số lẻ mà chúng ta chỉ có thể hiển thị với các số nguyên cho các ký tự. Để khắc phục điều này, các bạn sẽ thêm hàm round cho tất cả các property rollup. Để chuyển các số về dạng số nguyên thì số ô hiển thị luôn luôn là 10.
Tuy nhiên, đôi lúc chúng ta sẽ thấy số ô đại diện cho to do sẽ không khớp với số phần trăm lắm. Nhưng đối với mình, điều đó không quan trọng. Thường thì mình sẽ cho hiển thị thanh trạng thái này trong Timeline View cho Project. Các bạn vào Properties, chọn hiển thị Status Progress Bar vừa tạo. Vậy là thay vì chỉ hiển thị tốc độ công việc, chúng ta đã có một thanh Status Progress Bar 2 trong 1, vừa hiển thị tiến độ, vừa hiển thị trạng thái. Mình mong là với công thức này, các bạn sẽ dễ dàng quản lý các công việc và dự án hiệu quả hơn nữa. Nếu các bạn có tạo các template task và projects theo các video Build with me của mình trước đây, mình sẽ hướng dẫn các bạn cập nhật các thay đổi này trong các database hiện tại nhé. Nếu các bạn đã mua hai template này, thì các bạn có thể duplicate bản cập nhật mới từ đường link trong phần mô tả nha. Đầu tiên, chúng ta sẽ bắt đầu với template task. Trước đây, chúng ta sẽ có hai cột property là status dạng select và done. Mình sẽ chuyển property trạng thái sang dạng status. Mình sẽ chuyển post xuống in progress và đổi màu cho các option. Với các done checkbox, các bạn có thể dùng filter để lọc ra, rồi chọn lại status là complete tương ứng nhé. Vì status có thể hiển thị dưới dạng checkbox luôn, nên chúng ta không cần cục done này nữa, nên mình sẽ ẩn nó đi. Trước đây, chúng ta có progress rollup dựa trên property done. Bây giờ mình sẽ chuyển nó thành rollup của status. Chọn Calculate là percent per group nhé. Duplicate và làm tương tự cho In Progress và Complete. Chúng ta sẽ tạo một Formula Property cho thanh Status Progress Bar luôn nha. Mình sẽ vào lại trang khi nãy để copy công thức. Sau đó dán vào đây, chỉnh sửa lại tên property cho phù hợp. Do mình chỉ muốn hiện thanh tiến độ này cho các parent task hay công việc chính, nên mình sẽ copy lại đoạn công thức này và dán nó vào công thức mới. Các bạn có thể dừng video để gõ lại nha. Mình sẽ thử thay đổi trạng thái của cái task nhé. Các bạn có thể thấy, ngoài nhóm công việc đã hoàn thành, chúng ta còn có thể hình dung số lượng công việc đang làm nữa. Các bạn có thể xóa hoặc ẩn thanh Progress Bar cũ đi. Tiếp theo, chúng ta vào This Week View, vào Properties, chọn Status. Mình sẽ kéo Status lên đầu tiên. Click vào và chọn Show as Checkbox. Và nó đã thay thế cho ô Done Checkbox. Chúng ta có ô gạch chéo cho Complete Task, ô gạch ngang để chỉ định các task đang thực hiện, và ô trống cho các task cần làm. Tiếp theo, mình sẽ hướng dẫn các bạn cập nhật các filters và sorts. Trong Today View, các bạn đổi tên is unchecked thành status is not completed. Và trong đây, các bạn có thể chọn một số option nhất định hoặc cả nhóm option luôn nhé. Trong sort, mình sẽ thay done bằng status. Làm tương tự cho This Week View. Tiếp theo, mình sẽ kiểm tra lại trong các template database. Mình sẽ cho ẩn cột tên này đi.
và cho hiển thị status. Trong source, hidden bằng status luôn nhé. Trong parent task progress bên dưới, mình sẽ cho ẩn progress bar cũ đi. Và thay bằng status progress bar mới. Tiếp theo, chúng ta kiểm tra lại template project nhé. Trước đây, chúng ta phải sử dụng Rollup Jordan checkbox để tạo formula hiển thị số lượng công việc đã hoàn thành. Trước tiên, chúng ta đổi status từ select sang dạng status. Các bạn có thể đổi màu theo ý thích. Tương tự như trong template task, mình sẽ tạo rollup cho các nhóm trạng thái. Riêng với complete, mình sẽ tạo thêm một rollup count per group. Tiếp theo, tạo status progress bar và copy đoạn công thức khi nãy. Để tạo công thức message cho các rollup mới, các bạn copy đoạn công thức cũ và sửa lại theo mình nhé. Với rollup cho complete dạng count per group, các bạn có thể thấy công thức message mới đã đơn giản hơn nhiều. Bây giờ mình sẽ ẩn các property cũ và hiện các property mới nhé. Đây là hai công thức chúng ta vừa mới tạo ra. Tiếp theo mình sẽ update cho timeline view. Vậy là chúng ta đã hoàn thành việc cập nhật rồi nhé. Nếu có chỗ nào chưa hiểu, các bạn hãy để lại comment bên dưới video nha. Nếu các bạn thấy các thông tin mình chia sẻ là bổ ích, hãy nhớ nút like và share nhé. Cảm ơn các bạn. Chúc các bạn một ngày làm việc hiệu quả. Hẹn gặp lại các bạn.